Những ai thường làm nghề đòi nợ đều biết, các kẻ không hợp tác thường sẽ dùng biện pháp mạnh. Nhưng người đàn ông này chỉ có thể đứng nhìn từ xa. Chào anh đẹp trai, tôi có thể ngồi đây được không? Ồ, được chứ mỹ nhân, cô có muốn uống nước không? Để anh đi mua cho cô ngay nhé. Anh ơi, anh có muốn lau bớt nước miếng đi không? Nếu không phải vì đăng ký hình, bà đây thật sự muốn cho anh một cái tát chảy má. Không cần đâu, không cần đâu, tôi chỉ là đi bộ hơi mệt thôi. Muốn ngồi đây nghỉ ngơi một lát. Hóa ra là vậy. Hi hi hi, vậy cô cứ ngồi đi. Được trò chuyện cùng mỹ nhân là vinh hạnh của tôi. Đúng rồi anh đẹp trai, tôi thấy mấy ngày nay anh cứ ngồi đây suốt. Có phải đang đợi bạn gái không? Tôi làm gì có bạn gái chứ? Tôi chỉ ngồi đây chơi thôi. Không cần đi làm sao? Mỹ nhân à, tôi hiện tại chính là đang đi làm đây. Ngồi đây mà cũng là đi làm sao? Công việc gì mà nhàn hạ thế? Cho anh còn tuyển người không? Nếu thiếu thì tôi có thể đến ứng tuyển không? Mỹ nhân, nếu cô là đàn ông thì chắc chắn được. Anh đây là đăng kỳ thị phụ nữ đấy à? Tôi nói cho anh biết, việc đàn ông các anh làm được, tôi cũng làm được. Chúng tôi làm nghề đòi nợ thuê đấy. Cô nói xem một phụ nữ như cô có làm nổi không? Thế thì đúng là làm không nổi thật. Nhưng không đúng nha anh đẹp trai. Anh đi đòi nợ thì phải trực tiếp tìm con nợ mà đòi chứ. Anh ngồi đây đợi cái gì? Cô tưởng tôi không muốn chắc. Giám đốc quản lý của khu này là một nhân vật đáng gờm đấy. Lần trước đám anh em chúng tôi ngay cả cổng còn chẳng vào được. Tên nào tên nấy bị đánh cho mặt sưng như đầu heo luôn. Nói đến đây, gương mặt người đàn ông hiện rõ vẻ tức giận. Vậy anh có thể báo cảnh sát mà. Thiếu nợ trả tiền là lẽ đương nhiên. Cứ đi theo con đường chính quy không phải là xong sao? Nhưng ông chủ chúng tôi vốn chẳng phải người tử tế gì. Tiền lãi này cũng chẳng phải tiền lãi hợp pháp. Lão mà dám đi theo đường chính quy thì chắc là phải vào tù bóc lịch luôn rồi. Không đến mức đó chứ. Như anh nói, thiếu nợ trả tiền là lẽ đương nhiên. Giờ anh là chủ nợ, lẽ phải chắc chắn phải thuộc về phía anh mới đúng chứ. Cô nói không sai. Nhưng vấn đề là giờ chúng tôi không có lợi thế. Nếu chúng tôi dám ra tay đánh người, sơ hở là phải đền bù mấy chục triệu. Việc này bảo chúng tôi làm thế nào đây? Vậy sao anh không bảo ông chủ chống lưng cho? Ông chủ anh vốn làm nghề này, chắc chắn phải có bản lĩnh mới đúng. Nói với lão thì có tác dụng gì chứ? Lần trước tên giám đốc quản lý đó trực tiếp dẫn người đánh tới tận công ty luôn. Ông chủ chúng tôi đến một tiếng cũng chẳng dám ho. Còn phải đền bù trực tiếp 10 vạn tệ. Nhưng tên giám đốc quản lý này cũng thật lợi hại. Hồi đó ông chủ đã tìm các mối quan hệ, muốn đuổi ban quản lý này ra khỏi khu dân cư. Ai ngờ chuyện này cuối cùng lại chẳng đâu vào đâu. Giờ tình cảnh công ty chúng tôi thật sự rất nguy hiểm. Lúc trước thì lo không có ai vay tiền, giờ mấy chục triệu của công ty đều đã cho vay hết cả rồi. Nhưng căn bản là không đòi lại được. Cứ thế này mãi thì công ty sớm muộn cũng sập tiệm. Không đến mức đó chứ. Một công ty lớn như các anh mà chỉ mấy chục triệu đã sập tiệm rồi sao? Chỉ mấy chục triệu. Mỹ nhân ơi, cô có biết mình đang nói gì không? Nghe giọng điệu của cô, chắc nhà cô phải có thang máy 2 tầng đấy nhỉ? Cô thật sự coi chúng tôi là công ty niềm biết chắc. Cứ thế này thì công ty sớm muộn cũng phá sản thôi. Cho nên, giờ tôi cũng chỉ có thể nấp ở cổng tiệm tạp hóa này để xem có cách gì không thôi. Lúc này Băng Băng đã nắm được sơ bộ tình hình. Hàn huyên vài câu rồi vội vàng rời đi. Cư dân mạng trong phòng live stream nghe xong cuộc trò chuyện thật sự rất phấn khích. Tôi đã bảo mà, tên giám đốc quản lý này chắc chắn không đơn giản. Ông chủ công ty kia muốn chơi hắn, kết quả là chuyện chẳng đi đến đâu luôn. Thế thì chắc chắn là không đơn giản rồi. Mọi người nhìn Tần Thiên kia, ép mấy tên đòi nợ đến mức này luôn rồi. Ha ha ha, nhìn vẻ mặt bất lực của anh bạn đó kia, tôi thấy sướng cả người. Giờ tôi đột nhiên thấy Tần Thiên này cũng là người tốt đấy chứ. Băng Băng à, giờ tôi thật sự muốn biết bộ mặt thật sự của anh ta quá. Các bạn khán giả ơi, bình luận của mọi người tôi đều thấy cả rồi. Về tình hình của khu dân cư này, chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi, tiếp tục thực hiện các cuộc viếng thăm bí mật cho mọi người. Tiếp theo đây, chúng ta hãy xem công ty này có hành động gì tiếp theo không. Và liệu giám đốc quản lý của khu này có bảo vệ được các chủ hộ hay không. Trong khoảng thời gian tiếp sau đó, các chủ hộ trong khu dân cư sống rất yên bình. Cho đến nửa tháng sau, vài người đàn ông tìm đến cổng khu dân cư. Hi hi hi, anh Lưu, mời anh hút thuốc ấy, đừng có giở trò này. Có gì thì nói mau đi, nhưng tôi nhắc trước cho các người biết, nếu dám gây chuyện ở đây thì tôi sẽ trực tiếp báo cho giám đốc Tần ngay. Không dám đâu, chỉ là ông chủ chúng tôi hối thúc quá. Giờ chúng tôi chỉ muốn vào trong để nói chuyện với con nợ của mình thôi. Yên tâm, chúng tôi sẽ nói chuyện văn minh mà. Đúng rồi, có chút quà mọn mong anh nhận cho vui. Có lòng thì cứ nói chứ. Sao anh không nói sớm cơ chứ? Hi hi hi, cậu em cũng biết điều đấy. Cho các người vào thì được, nhưng các người không được gây chuyện đâu đấy. Tôi nói trước điều xấu này. Ban quản lý chúng tôi nổi tiếng là nhận tiền làm việc. Nếu các người gây chuyện mà bị đội bảo vệ của chúng tôi xử đẹp thì đừng có trách tôi không tạo thuận lợi cho nhé. Không vấn đề gì, không vấn đề gì.
Vừa nói xong, đám đòi nợ này đã vội vàng đi vào trong. Cảnh tượng như thế này khiến những người trong tổ chương trình đờ người ra nhìn. Cứ dễ dàng như thế mà cho đám đòi nợ đó vào trong rồi sao? Thế chẳng phải là loạn cào cao rồi ư? Thôi xong rồi, cứ tưởng ban quản lý này là thần hộ mệnh. Không ngờ cũng cùng một rùa cá mè một lứa cả thôi. Đúng là nhận tiền làm việc có khác. Chỉ cần tiền đủ nhiều thì dù không cửa họ cũng mở cho vào. Tiếp theo đây các chủ hộ phải làm sao bây giờ? Anh cứ thế mà cho bọn họ vào sao? Chứ còn sao nữa? Một cái hồng bao lớn như thế nhét vào tay tôi lại có thể không mở cửa sao? Anh là bảo vệ của khu dân cư này mà, chịu trách nhiệm về công tác an ninh. Lẽ ra anh phải chặn đám người đòi nợ này ở bên ngoài khu dân cư mới đúng chứ. Người ta đưa tiền là anh trực tiếp cho họ vào luôn. Đây là cái kiểu gì vậy chứ? Anh có còn chút đạo đức nghề nghiệp nào không? Cho họ vào rồi thì cư dân trong khu phải làm thế nào? Nói với các người cũng chẳng hiểu đâu. Cái hồng bao này không lấy thì phí. Dù họ không đưa tiền thì cũng vào được thôi. Thế họ gây chuyện trong khu thì tính sao? Họ dám chắc? Ý anh là sao cơ? Tự các người đi mà xem thì biết. Đừng có ở đây cản trở tôi chơi game nữa. Lát nữa tôi lại bị rất sao bây giờ. Băng thấy vậy cũng không nói thêm gì nữa, trực tiếp đi theo đám đòi nợ, vừa đến chỗ bồn hoa. Lý Cương, tiền anh nợ chúng tôi đã đến lúc phải trả rồi chứ. Không có tiền, thiếu nợ trả tiền là lẽ đương nhiên. Anh đừng có nói giọng hùng hổ như vậy. Tiền lãi của các anh cao như thế, dẫu tôi có cắt thịt trên người đem đi bán thì cũng chẳng trả nổi. Hay là thế này, tiền thì tôi không có rồi, cái mạng này thì có một cái đây. Hay là các anh cứ lấy đi. Ngay lúc đó, Tần Thiên với tư cách là giám đốc quản lý vừa khéo đi ngang qua. Tôi cảnh cáo các người đừng có gây chuyện trong khu của tôi. Nếu các người dám hành hung ở đây, lát nữa tôi sẽ đánh đuổi các người ra ngoài đấy. Nếu không tin thì cứ thử mà xem. Không dám đâu Tần ca, chúng tôi đang trò chuyện văn minh mà. Lúc này Tần Thiên cũng chẳng thèm quan tâm đến đám đòi nợ nữa, trực tiếp đi về phía văn phòng. Lý Cương, chúng tôi cũng chỉ là nhận tiền làm việc mà thôi. Ông chủ bảo chúng tôi phải thu hồi khoản nợ này về. Nếu không đòi được thì chúng tôi cũng mất bát công luôn. Thế tôi biết làm thế nào được, tôi đúng là không có tiền mà. Dẫu các anh có cho tôi đăng xuất thì tôi cũng không nặn ra được tiền đâu. Anh dùng cái điện thoại màn hình gập 3 đời mới nhất này, quần áo mặc trên người toàn là đồ hiệu, mà anh lại bảo với tôi là không có tiền sao? Còn nữa, anh nhìn cái xe kia của anh đi, ít nhất cũng phải từ 30 vạn tệ trở lên rồi chứ. Anh nói thế nào mà lại bảo không có tiền? Dù sao thì tiền tôi cũng không có, các anh muốn làm gì thì tùy. Thanh niên đòi nợ nắm chặt nắm đấm, nhưng nửa ngày trời cũng không nói ra nổi một câu nào. Tôi có nhìn nhầm không vậy? Mấy người đi đòi nợ lại trở thành nhóm người yếu thế rồi sao? Chả trách bảo vệ lại cứ thế cho họ vào. Người ta vốn chẳng sợ họ gây chuyện chút nào. Đây đúng là chuyện lạ đời xưa nay chưa từng thấy mà. Đi thôi, sang xem những người khác bị đòi nợ thế nào rồi. Được thôi, tôi tin là cư dân mạng cũng rất muốn biết đấy.